Xin chào tất cả các bạn quay trở lại với Saha.vn. Mình xin giới thiệu một dòng sản phẩm Boss khoan đầu 13, đủ đồ đủ phụ kiện các bạn nhé. Với dòng sản phẩm Boss đầu 13 mình xin giới thiệu qua một chút với thân máy thiết kế như các bạn đã thấy rất là chắc chắn này, đúng không ạ? Và có đầy đủ các tính năng, và hàng này là hàng đảm bảo chất lượng cho các bạn 100% nhé. Ngoài mình xin giới thiệu thêm một chút cho nó kỹ càng một chút các bạn ạ. Mà các bạn nghe tiếng máy nhé. Máy cực khỏe. Một thứ hai nữa là cái đầu thiết kế, đầu thân nhôm thì khi va đập thì hoàn toàn không bị ảnh hưởng đến các bộ phận máy bên trong, và đầu âm thanh rất là chắc chắn nha các bạn nhé, rất là chắc chắn luôn. Công tắc đảo chiều và tốc nhanh tốc chậm thì các bạn có thể sử dụng rất là đơn giản. Chân máy rất là nuột nả. Ngoài máy ra thì hiện tại nhà sản xuất những cái đồ phụ kiện cho một gia đình hay là một công trình các bạn đi làm thì hoàn toàn phục vụ đầy đủ các bạn luôn. Búa các bạn ạ, rất đẹp luôn ạ, băng keo này, và một cái mỏng nết 8 là các bạn sử dụng thoải mái thôi, hàng rất là bóng bẩy luôn ạ. Các đầu vít các bạn có thể trực tiếp vào đây để các bạn sử dụng thoải mái luôn, bao gồm đầy đủ các phụ kiện luôn: khoan, mũi và thước mét và bút thử điện, tô vít, kìm. Thì chọn bộ sản phẩm như thế này hiện tại đang có những cái giá rất là ưu đãi trên Saha.vn. Nếu mà các bạn nào đã theo dõi những video trước của Saha.vn thì các bạn hoàn toàn yên tâm về những cái dòng sản phẩm mà hiện tại Saha.vn đang cung cấp cho các bạn. Rất là mong các bạn có thể tự đặt hàng ở trên hệ thống của Saha.vn với những cái bước rất là đơn giản để nhận được những cái ưu đãi nhất từ Saha.vn. Rất là cảm ơn các bạn đã quan tâm những cái video của bên Saha.vn. Hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo. Xin chào các bạn.